Xin chào các bạn, hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn cách sử dụng Notion. Một cách ngắn gọn thì Notion là một trong những ứng dụng ghi chép được yêu thích nhất hiện nay, bởi Notion là không gian tất cả trong một, nơi bạn có thể quản lý cuộc sống, lập kế hoạch, tổ chức dự án, theo dõi thói quen sống, chi tiêu, ghi chép bài vở, ý tưởng, v.v. Không giống như những ứng dụng ghi chép thông thường, với Notion bạn có thể nhúng nhiều loại tập tin, dữ liệu vào cùng một trang ghi chép, đồng bộ các bảng biểu, lịch trình từ những ứng dụng khác. Nếu bạn cũng giống như mình, đó là cũng rất thích những trang ghi chép sổ tay kiểu bullet journal, đẹp mắt, gọn gàng như thế này, nhưng không có khiếu viết tay và trang trí thì Notion chính là dành cho bạn. Bởi với Notion chúng ta có thể rất dễ dàng tùy chỉnh để có được những trang ghi chép đẹp và xịn một cách nhanh chóng, và có thể ghi chép bất cứ ở đâu, ngay trên điện thoại hay trên duyệt web máy tính. Ở video hôm nay mình sẽ chia sẻ miễn phí với các bạn một trong những mẫu template mình đã thiết kế sẵn. Trong template này mình đã có phần kế hoạch cho năm, kế hoạch theo từng tháng, trong mỗi tháng lại có kế hoạch cho từng tuần và ghi chép theo ngày. Với kế hoạch năm, bạn có thể ghi các mục tiêu cụ thể muốn đạt được trong năm, phân loại mức độ ưu tiên, thiết lập thời gian cần thực hiện và đạt được mục tiêu là quý nào trong năm, cũng như tình trạng chưa, đang hay đã thực hiện. Với riêng từng mục tiêu đều có thể mở thêm trang phụ để ghi chép cụ thể hơn. Ví dụ với mục tiêu tập thể dục này, mình sẽ mở trang phụ để ghi chép nhật ký tập luyện, danh sách video các bài tập, trang hình chụp các thông tin thú vị hoặc các động tác mới lưu từ điện thoại chẳng hạn. Với kế hoạch tháng, ở sổ tay của từng tháng mình cũng sẽ có mục tiêu tháng và các nhiệm vụ cần làm để hiện thực hóa được mục tiêu đó, thời hạn phải hoàn thành, checklist đã xong hay chưa. Nếu có muốn bổ sung thông tin cụ thể cho từng nhiệm vụ thì có thể mở thành trang phụ để chèn tập tin tài liệu cần xem, hay ghi lại một đường link cuộc họp online. Tất cả được ghi chép chung một chỗ rất dễ để theo dõi. Trong mỗi sổ tay tháng mình cũng có bảng lịch thế này để xem ngày của tháng hiện tại hay tháng trước và sau. Có thể bấm dấu cộng từng ngày trên lịch để thêm trang thông tin, cuộc hẹn, sự kiện, hoạt động cần thực hiện hay cần lưu ý. Bạn thậm chí có thể đặt cho Notion nhắc hẹn trước khi sự kiện diễn ra nữa. Trong sổ tay tháng, bạn sẽ còn có sổ tay riêng cho từng tuần. Ở kế hoạch tuần, bạn có danh sách các ngày trong tuần cùng những thông tin trong ngày, cũng như bản tổng kết ghi chú chung cho cả tuần. Khi bạn ghi chép và đánh giá thông tin của từng tháng thì nó cũng sẽ tự được đồng bộ ở giao diện tổng hợp của năm. Ngoài ra mình có tạo các công cụ theo dõi như Habit Tracker, theo dõi thói quen, lối sống, checklist những thói quen tốt mình muốn thực hiện mỗi ngày, ví dụ như thói quen học từ vựng, tập thể dục, uống đủ nước, thời gian dùng điện thoại, thời gian ngủ, v.v. Đặt mục tiêu về hình thể và theo dõi thay đổi cân nặng hay số đo theo thời gian. Để chăm sóc sức khỏe tinh thần của bản thân, bạn cũng có thể tạo Mood Tracker để tập thói quen theo dõi cảm xúc, tâm trạng của chính mình trong ngày. Mình còn có thêm Reading List dùng để theo dõi các sách truyện mình đang đọc hay đã đọc, mức độ ưu tiên đọc trước, ngày bắt đầu đọc, v.v. Mỗi sách truyện, bài báo từng đọc mà có ý gì hay thì mình sẽ ghi chép và phân loại ở đây luôn. Nếu bạn yêu thích xem phim và nghe podcast thì có thể tạo một watching list tương tự như reading list của mình để ghi chép và theo dõi. Ở giao diện trang chủ của templates mình còn có thêm bản tin thời tiết. Bản tin này sẽ tự động cập nhật theo các dữ liệu dự báo thời tiết tùy vào khu vực đang ở. Mình còn có một bộ đồng hồ đếm ngược, có thể cài đặt thời hạn của một sự kiện gì đó sắp tới để tự nhắc nhở bản thân, chẳng hạn còn bao lâu nữa là hết năm học hay bao lâu nữa là đến ngày sinh nhật. Nếu bạn cài đặt sự kiện đó là một thời điểm trong quá khứ thì nó sẽ đếm cho bạn biết sự kiện đó đã diễn ra đến nay là được bao lâu rồi. Ứng dụng thời tiết và bộ đồng hồ đếm ngược ở đây là do mình cài đặt thêm bởi các widgets hỗ trợ bên ngoài từ Indify. Nếu bạn muốn đổi lại khu vực dự báo thời tiết hay sự kiện đếm ngược theo thông tin của bạn thì hãy xem hướng dẫn cách sử dụng Indify trong Notion ở video này luôn nhé. Mình có chia sẻ miễn phí cho các bạn template mà mình đã thiết kế sẵn này để các bạn sử dụng luôn. Link template mình để ở phần mô tả của video. Khi mở đường link, bạn chỉ cần bấm Duplicate, nhân đôi là ngay lập tức bạn sẽ có một bản sao y chang mẫu mình đã làm xuất hiện ngay trong danh sách các trang của bạn. Tuy nhiên vì template của mình là thiết kế để phù hợp với nhu cầu chung thông thường, nên nếu bạn muốn cá nhân hóa lại bố cục, sửa nội dung hoặc thay ảnh bìa, trang trí theo nhu cầu riêng của bạn thì ít nhất bạn cũng cần biết sử dụng Notion một cách cơ bản. Với những bạn nào chưa biết sử dụng Notion thì các bạn hãy xem hướng dẫn quá trình tạo một template từ đầu đến cuối để biết cách sử dụng luôn.
Vốn dĩ mình chọn template này để hướng dẫn đó là vì nó sẽ tích hợp gần như là đầy đủ các thao tác cơ bản và chức năng quan trọng của Notion rồi. Chỉ cần thực hành theo mình và tự tạo được template này thì xem như bạn đã tự tin được với Notion rồi đó. Để tạo tài khoản thì bạn vào notion.so hay app Notion trên điện thoại và tạo tài khoản bằng email. Nếu bạn chỉ dùng Notion cá nhân chứ không có nhu cầu add thêm nhiều người hay nhiều nhóm làm việc chung thì miễn phí. Nếu bạn đăng ký bằng tài khoản email Edu thì sẽ được duyệt nâng cấp lên gói Pro Education miễn phí luôn. Nếu không có thì cũng không sao cả, vì nếu bạn dùng ghi chép cá nhân thì tài khoản miễn phí của Notion cũng đã là quá đủ rồi. Sau khi đăng ký tài khoản xong thì đây là giao diện trang chủ của bạn. Cột dọc bên phải là các phần cài đặt chung và quản lý các trang ghi chép đã tạo. Hiện mặc định đã có sẵn một số ghi chép Notion đã tạo sẵn để hướng dẫn sử dụng hay gợi ý làm mẫu. Bạn bấm chọn ghi chép nào thì bên phải sẽ là giao diện soạn thảo của nó. Lúc ghi chép bạn có thể bấm ở đây để trượt tắt mở thành công cụ cho thoáng chỗ. Mỗi một ghi chép trong Notion được gọi là một page. Trong một trang ghi chép, bạn lại có thể tạo thêm nhiều trang phụ trong đó. Có thể hiểu mỗi ghi chép ở đây giống như là một thư mục folder. Trong một thư mục lớn, bạn lại có thể tạo nhiều thư mục con và tập tin để quản lý, giống y như cách quản lý file và folder trên máy tính của bạn vậy đó. Ngoài template mẫu mà mình đã chia sẻ thì bạn có thể xem một số template có sẵn trong thư viện của Notion được phân chia theo chủ đề, dùng cho học tập hay công việc. Thích mẫu nào thì bấm sử dụng ở đây để sao chép về. Cái nào không thích dùng nữa thì có thể bấm dấu 3 chấm để chọn xóa đi bớt. Tạo một trang mới hoàn toàn thì bấm chỗ này. Nhớ đây là tạo một trang mới riêng biệt, còn bạn mà bấm dấu cộng ở từng trang là sẽ tạo một trang phụ ở bên trong trang đó. Bạn đặt tên cho trang vừa mới tạo. Mỗi trang trong Notion có thể tạo một icon biểu tượng đại diện và một hình bìa. Hình icon có thể là các biểu tượng cảm xúc, hình lấy từ link web, hoặc mình sẽ lấy hình có sẵn từ máy tính. Tương tự hình bìa thì bạn có thể để hình mặc định của Notion, chọn từ thư viện hình miễn phí, lấy từ link web, hoặc như mình là dùng hình tải từ máy. Hình sau khi đã tải lên, bạn có thể thay đổi vị trí để kéo phần hiển thị vào khung bìa như ý muốn. Giờ đến phần soạn nội dung. Một khái niệm cơ bản bạn cần biết trong Notion đó là block. Đại khái là mỗi phần nội dung chữ hay hình hay link web, bản biểu gì đi nữa, bất kể dài hay ngắn gì thì cũng được gọi là một block. Bấm dấu cộng hoặc phím tắt dấu gạch chéo để tạo block. Sau dấu gạch chéo thần thánh của Notion là bảng tính năng với mọi loại nội dung bạn có thể sử dụng, từ các block cơ bản là khối chữ, tạo trang phụ bên trong trang hiện tại, checklist để bạn tích chọn những việc hay mục tiêu đã làm, các cấp bậc tiêu đề. Notion thì không tùy chỉnh kích cỡ cụ thể của chữ mà chỉ phân cỡ chữ theo 3 cấp độ heading mà thôi. Dạng danh sách bullet list, dạng toggle list. Dạng toggle là khi bạn bấm vào thanh chữ tiêu đề thì mới hiện ra nội dung bên dưới. Đây là loại định dạng rất hữu ích cho nhiều loại ghi chép mà mình rất yêu thích. Ngoài ra còn có định dạng bảng đơn giản, câu trích dẫn, đường divider, đường phân chia, trang liên kết đến trang ghi chú khác. Các dạng tập tin đa phương tiện khác có thể chèn vào ghi chú Notion nữa là hình ảnh, âm thanh, video hay đính kèm cả một file tải lên từ máy hoặc một đường link file. Thậm chí bạn có thể nhúng cả bản đồ Google Maps hay một file PDF hiển thị ngay trong Notion mà không cần chuyển sang cửa sổ trình duyệt khác. Khi bạn chèn thêm hình ảnh vào trang Notion thì bạn sẽ có thể phóng to, thu nhỏ nó theo kích cỡ mong muốn. Mỗi đơn vị block trên Notion đều có bộ điều khiển ký hiệu 6 dấu tròn khi rê chuột ở ngay đầu. Click vào là bạn có thể chọn xóa, nhân đôi, biến nó thành định dạng block khác, hay chuyển thành định dạng trang phụ, chuyển sang trang khác, hay thay đổi màu sắc. Notion cung cấp sẵn một số lựa chọn về màu chữ hoặc màu chữ có nền. Đối với định dạng chữ, ngoài việc đổi màu thì khi tô đoạn chữ, hộp thoại định dạng sẽ hiện ra thêm để bạn tô đậm, in nghiêng, gạch chân, gạch ngang, chèn lên. Cũng với bộ điều khiển ký hiệu 6 dấu tròn, bạn có thể nắm và kéo để thay đổi vị trí các block nội dung sang vị trí khác. Mặc định thì mỗi một block sẽ nằm trên một dòng. Nếu bạn muốn nhiều block nằm cùng một dòng theo bố cục chia cột thì sao? Ví dụ mình muốn chữ một bên và hình một bên, thì mình sẽ kéo block hình đến vị trí cuối bên phải của block chữ, sao cho thấy xuất hiện đường canh lề dọc màu xanh như thế này, thì thả tay ra, hai đối tượng sẽ được cùng hàng với nhau. Bạn có thể rê chuột đến giữa hai cột đến khi xuất hiện thanh dọc màu xám, chính là thanh chia độ rộng của hai cột thông tin. Tương tự bạn có thể sắp xếp bao nhiêu cột, bao nhiêu hàng, tạo bố cục như thế nào là tùy ý.
Mặc định thì Notion thiết lập khổ giấy hẹp về chiều ngang nhằm phù hợp để nhìn trên cả điện thoại. Nếu bạn muốn mở rộng khổ giấy ghi chú ra để dễ theo dõi thì bấm vào dấu 3 chấm và chọn Full độ rộng. Các tính năng mang lại hiệu suất cao của Notion nữa là block cơ sở dữ liệu database, có thể hiểu một cách nôm na là các dạng bảng biểu, danh sách, lịch biểu, nhánh dòng thời gian hay các bảng dữ liệu có liên kết. Ngoài ra, đằng sau dấu gạch chéo Notion còn rất nhiều tính năng khác nữa. Các tính năng quá đa dạng của Notion cũng là điều thường khiến cho các bạn mới bắt đầu cảm thấy bị ngợp và bối rối. Nếu mà giờ mình giải thích kiểu lý thuyết từng công cụ một thì bạn sẽ cảm thấy rất nản vì quá tải và không biết sẽ làm gì với nó. Nên nếu bạn là người mới với Notion thì mình rất khuyến khích các bạn xem hướng dẫn từng bước và cùng mình thực hành tự tạo một template cụ thể luôn. Thông qua quá trình đó, bạn sẽ hiểu được cách sử dụng của hầu hết những tính năng phổ biến và cần thiết nhất của Notion rồi. Giờ mình sẽ trượt tắt thanh công cụ bên phải cho thoáng. Như mình đã hướng dẫn lúc nãy thì chúng ta hiện đã có hình bìa, icon trang và tiêu đề rồi. Mình cũng bật chế độ full độ rộng cho khổ giấy ghi chép. Đầu tiên chúng ta sẽ tạo bố cục, một bên là chữ và hình, một bên là bảng biểu thế này nhé. Bạn gõ dấu gạch chéo thần thánh của Notion. Mình tạo tiêu đề với cỡ chữ heading 2 cho cỡ chữ hơi to vừa phải. Ghi tiêu đề là năm hiện tại. Tiếp tục tạo một tiêu đề nữa cũng với cỡ heading 2, đặt tên là tracker. Giờ mình sẽ kéo tiêu đề tracker đến cuối lề phải của dòng trên, đến khi hiện thành dòng màu xanh dương thì thả chuột ra để tạo cột cùng hàng. Rê chuột vào giữa hai cột để thấy thanh phân chia màu xám, coi kéo độ rộng của cột. Giờ mình sẽ thực hiện phần quản lý mục tiêu của cả năm trước nhé. Bạn gõ Enter xuống dòng, gõ dấu gạch chéo, kéo xuống tìm chọn cho mình định dạng Table Database in Like, tức là tạo bảng dữ liệu ở trong trang hiện tại. Nhớ là đừng nhầm lẫn với định dạng Table đơn giản ở mục Basic. Định dạng bảng này sẽ không hỗ trợ lọc và thống kê dữ liệu được. Đặt tên bảng là mục tiêu. Cột đầu tiên sẽ được tạo mặc định, click chuột 2 lần vào nó để đặt lại tên. Mình sẽ dùng cột này để gõ nội dung mục tiêu. Cột kế bên mình sẽ đổi lại là Status, tức trạng thái mục tiêu đã đang thực hiện hay chưa. Nhưng mình không muốn khi ghi chép lại phải gõ thủ công từng dòng, mà muốn chỉ cần click vào thì sẽ có một danh sách với các lựa chọn như thế này nè. Vậy nên ở mục Property Type, định dạng nhập liệu, mình sẽ chuyển nó thành định dạng Select. Rồi giờ mình sẽ tạo sẵn các lựa chọn ở đây, gõ nội dung của từng lựa chọn, rồi bấm Tạo. Tiếp tục cứ như vậy tạo các lựa chọn khác để có 3 lựa chọn trạng thái là đã thực hiện, đang thực hiện và đã hoàn thành. Những lựa chọn đã tạo rồi sẽ được gắn màu nền mặc định. Bạn có thể bấm vào dấu 3 chấm của mỗi lựa chọn để đổi lại màu nền khác, hay là xóa đi hoặc di chuyển thứ tự các lựa chọn. Mình thích cột này ở vị trí đầu tiên nên sẽ nhấn giữ để kéo nó chuyển sang bên phải. Rê chuột đến giữa hai cột khi có đoạn thẳng xanh dương là thanh thay đổi lại độ rộng của cột. Tiếp tục như vậy mình tạo cột Priority, mức độ ưu tiên của mục tiêu, cũng sẽ là định dạng nhập liệu Select như vừa rồi. Chỉ khác ở chỗ là khi nhập các lựa chọn mình không gõ chữ mà thích dùng các ký hiệu ngôi sao hay trái tim tượng trưng cho các mức độ. Các ký tự đặc biệt này bạn gõ trực tiếp từ bộ gõ bổ sung mà máy tính bạn đang có, hoặc chép ký tự từ các trang tổng hợp như mình ghi trên màn hình. Tiếp theo là cột thời hạn. Vì đây là mục tiêu năm nên mình sẽ chỉ ước chừng khoảng thời gian theo cách chia theo quý trong năm, tức là mỗi năm 3 tháng với 4 quý. Cách tạo lựa chọn cũng y như hai cột trước, tuy nhiên ở hai cột trước là định dạng Select, tức chỉ được chọn một trong số các lựa chọn mà thôi. Còn ở phần thời gian này, mình cho phép mục tiêu có thể được thực hiện trong một hay nhiều quý trong năm hay cả năm. Vậy nên ở Property Type, mình sẽ không để là Select mà chọn là Multi-Select, tức là được chọn nhiều cái. Cuối cùng mình tạo thêm một cột để phân loại lĩnh vực cuộc sống của mục tiêu đó liên quan đến mục tiêu về sức khỏe, công việc, gia đình hay sự phát triển bản thân. Việc phân loại như vậy sẽ giúp mình dễ dàng dùng bộ filter lọc dữ liệu để lọc xem thông tin theo nhóm chung. Mình cũng để định dạng của nó là được chọn nhiều lựa chọn. Vậy là đã tạo xong bảng theo dõi mục tiêu theo năm. Khi ghi chép bạn chỉ cần bấm thêm dòng, gõ nội dung các mục tiêu. Mình có chèn thêm vài cái icon cho xinh xắn. Đánh giá mức độ quan trọng của các mục tiêu theo số sao, cập nhật trạng thái của mục tiêu hiện chưa hay đã và đang thực hiện, phân nhóm lĩnh vực cuộc sống của từng mục tiêu, xác định thời gian mục tiêu được triển khai và hoàn thiện trong các quý nào trong năm. Điểm thuận tiện đó là với mỗi mục tiêu đã tạo, bạn có thể mở để tạo thành một trang phụ riêng nữa, nếu bạn cần lập kế hoạch cụ thể chi tiết cho riêng mục tiêu đó. Ví dụ với mục tiêu thi cử này,
Mình sẽ mở trang và tạo một bảng ghi chú từ vựng, đính kèm các tập tin bài giảng, lịch học, lịch thi, các tài liệu liên quan giúp mình hoàn thành mục tiêu đã đề ra. Hay với mục tiêu liên quan đến đi du lịch, mình sẽ mở trang phụ để làm bảng kiểm danh sách giấy tờ cần chuẩn bị, đường link các tour du lịch, thông tin các điểm tham quan, theo dõi thời tiết, khuyến mãi vé máy bay v.v. Đó là phần quản lý mục tiêu của năm. Giờ chúng ta sẽ tạo các liên kết trang cho các công cụ theo dõi. Gạch chéo và chọn định dạng tạo trang phụ lòng trong trang này. Đặt tên trang phụ đầu tiên là công cụ Habit Tracker, theo dõi thói quen. Chèn một ảnh bìa và icon đại diện trang. Bạn đặt tên trang phụ và icon đại diện như thế nào thì ở trang chủ nó cũng sẽ thể hiện giống như vậy. Mình cũng lại gõ dấu gạch chéo, chọn tạo định dạng Table Database Incline, đặt tên cho bảng. Mình đặt lại tên cột đầu tiên sẽ là ngày, đổi chỉ định định dạng nhập cũng là ngày luôn. Như vậy thì khi ghi chú, bảng lịch sẽ hiện lên cho bạn chọn ngày, chứ không cần phải tự gõ ngày tháng vào. Các cột tiếp theo mình sẽ ghi các thói quen muốn theo dõi, chỉ định định dạng là hợp kiểm. Như vậy hoạt động nào bạn đã thực hiện được trong ngày đó thì chỉ cần click đánh dấu kiểm. Tuy nhiên sẽ có một số thói quen bạn không chỉ muốn theo dõi có làm rồi hay không, mà muốn cụ thể cả mức độ thực hiện nữa, như là mức độ tập thể dục, lượng nước uống v.v. thì bạn sẽ đổi định dạng của cột thành định dạng Select, rồi nhập hệ thống các mức đánh giá cao thấp, ít nhiều, bằng chữ hay biểu tượng. Nếu bạn muốn tự kiểm soát thời gian dùng điện thoại hay thời lượng giấc ngủ mỗi ngày, thì định dạng phù hợp để cài đặt đó là Number. Cột Names, định dạng chữ này là mặc định không đổi được, vậy nên mình sẽ đổi tên nó là ghi chú và kéo về sau cùng. Như vậy là xong rồi, mỗi ngày bạn chỉ cần mở trang này lên, chọn ngày hôm nay theo lịch, check vào những mục bạn đã thực hiện được, mức độ thực hiện ra sao, ghi chú giải thích hay tự nhắc nhở bản thân là gì. Ở cuối mỗi cột sẽ là một mục tính toán thống kê riêng cho từng cột nếu bạn muốn bật lên. Ví dụ ở cột thói quen tập thể dục, uống nước hay cột ngày, mình sẽ chọn thống kê tổng số theo số lượng ngày đã ghi chép theo dõi. Với các cột thói quen dạng hợp kiểm thì mình sẽ chọn thống kê là chỉ đếm số lượng những ô đã được check vào trong cột. Với các cột theo dõi thời lượng với định dạng số thế này thì loại thống kê phù hợp là tính tỷ lệ trung bình của tất cả các ngày được nhập trong cột. Ví dụ như vậy bạn sẽ biết được trung bình bạn xem điện thoại bao lâu, ngủ bao nhiêu tiếng. Bên dưới mình còn làm thêm mục theo dõi riêng cho cân nặng và số đo. Để thực hiện như bố cục này thì trước hết bạn gõ dấu gạch chéo, tìm mục chèn hình. Một mẹo nhỏ với Notion đó là để chèn hình cho nhanh, thì nếu bạn có sẵn hình trên máy tính rồi thì chỉ cần chọn tập tin hình đó trên máy, bấm Ctrl+C, rồi ở Notion bấm Ctrl+V là ngay lập tức hình đã được tải lên Notion. Mình kéo thu nhỏ bớt kích thước, gõ dấu gạch chéo và H2, tức là tiêu đề cỡ heading 2. Đặt tên là Way Tracker, đổi màu của nó thành kiểu nền màu, kéo nó vào lề phải của hình để xếp thành bố cục chia dọc. Tương tự giờ mình cũng gạch chéo và tạo Table Database Incline, tạo một cột là định dạng ngày, một cột là số cân nặng, một cột là số đo các vòng cơ thể. Hai cột này sẽ cùng chọn là định dạng số Number. Cuối cùng là cột ghi chú. Việc theo dõi số đo này bạn có thể thực hiện theo định kỳ hay ngẫu nhiên để luôn kiểm soát tốt mục tiêu sức khỏe của mình. Phía bên trái ở dưới hình, mình sẽ tạo thêm dấu gạch chéo và chọn định dạng Call Out, hộp chữ nổi bật, đổi icon biểu tượng, đổi màu, ghi các mục tiêu cụ thể muốn đạt được là gì. Để tạo công cụ Reading List, mình cũng tạo trang phụ, mở trang vừa tạo lên và đặt tiêu đề, thêm hình bìa, đổi icon. Ở phần nội dung, mình gõ dấu gạch chéo, tạo một Table Database Incline. Cột đầu tiên là để ghi tên sách, bài báo hay tài liệu đọc. Cột bên cạnh mình đổi lại thành Status, trạng thái. Chọn định dạng nhập dữ liệu là Select. Tạo các lựa chọn trạng thái là chưa đọc, đang đọc, đã đọc xong. Mình thích kéo cột này lên vị trí đầu tiên. Tiếp theo là cột tác giả. Định dạng nhập là chữ thông thường. Rồi tới cột phân loại theo thể loại sách, nên định dạng nhập sẽ là Multi-Select. Các lựa chọn bạn có thể tự tạo theo cách phân chia thể loại sách của bạn nha. Rồi phân loại theo các mức độ ưu tiên đọc, theo các mức thấp, trung bình hay cao. Mình tạo thêm cột ngày bắt đầu đọc để theo dõi mình đã mất bao lâu để đọc xong cuốn sách đó. Chọn định dạng nhập liệu là dạng ngày. Sau khi đọc xong rồi, mình tạo thêm cột đánh giá với định dạng nhập là Select, với các mức đánh giá tự tạo theo dấu sao.
Tạo thêm cột bình luận định dạng chữ để ghi các nhận xét hay tóm tắt ngắn về cuốn sách đó sau khi đọc. Ở bên dưới mình chèn vào một hình, thu nhỏ hình lại, thêm một tiêu đề cỡ heading 2 bên dưới, đặt tên là Reading Note, tức khu vực để ghi chép các trích đoạn hay trong mỗi cuốn sách đã đọc được. Kéo tiêu đề vào sát cuối lề phải của hình để tạo bố cục phân đôi, chỉnh lại độ rộng của cột chứa hình nhỏ hơn. Tiếp tục ngay dưới tiêu đề, gõ dấu gạch chéo và chọn Toggle List. Đây sẽ là chỗ mình ghi tên của sách hay bài viết. Bấm hình tam giác mở rộng bên trong Toggle List. Mình sẽ bấm dấu gạch chéo để chọn định dạng Bullet chấm đầu dòng. Và mỗi khi đọc xong cuốn sách nào có phần trích dẫn nào hay có ý tưởng gì mới muốn lưu giữ thì mình sẽ ghi chép lại ngay ở đây cùng với vị trí số trang trong sách luôn để sau này theo dõi lại cho dễ. Nếu bạn muốn tạo watching list cho phim, sách nói hay podcast thì cũng làm tương tự như vậy nhé. Giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn tạo bộ đếm ngược và theo dõi thời tiết như ở đây nè. Các công cụ này thì không có sẵn trong Notion đâu mà bạn sẽ cần dùng đến ứng dụng bổ sung của bên thứ ba đó. Nếu bạn không thích và không cần thiết thì có thể bỏ qua nha. Trước hết là mình tạo hai cái tiêu đề kích cỡ H2, heading 2, kéo ở lề trái để xếp hai dòng lại thành một hàng với nhau để tạo bố cục chia cột trước đã. Cả hai công cụ đếm ngược và thời tiết thì đều là widget tạo thêm bằng trang indify.co. Bạn đăng ký nhanh tài khoản bằng email. Đăng ký xong bạn sẽ thấy trang chủ có các mẫu tiện ích có sẵn. Bạn tìm tiện ích Countdown và bấm tạo widgets. Nhập tên sự kiện bạn muốn đếm ngược. Nhập thời gian sự kiện đó sẽ diễn ra. Nếu bạn muốn đồng hồ đếm ngược theo đơn vị ngày, tháng, giờ, phút, giây thì có thể tắt mở tùy ý các lựa chọn. Bạn có thể đổi lại màu của chữ, màu của nền hộp đếm ngược cho phù hợp với tông màu trang Notion của bạn nhé. Gọi là đồng hồ đếm ngược nhưng nếu bạn không chọn ngày trong tương lai mà chọn sự kiện là ngày trong quá khứ thì Indify sẽ đếm cho bạn biết sự kiện đó đã trôi qua được bao lâu rồi. Sau khi tùy chỉnh bộ đếm xong, bạn bấm ở đây để copy đoạn mã liên kết link của Indify. Xong ta quay trở lại Notion, bấm dấu cộng tạo block mới. Rồi giờ bạn chỉ cần bấm Ctrl+V đoạn mã vừa copy bên Indify. Sau đó chọn cho mình lựa chọn tạo định dạng nhúng. Đợi một chút giao diện bộ đếm sẽ hiện trên trang Notion của bạn. Bạn có thể bấm ở góc và các cạnh để thay đổi kích thước của khung hình. Nếu bạn muốn tạo thêm bộ đếm cho sự kiện khác thì cũng lại vào Indify tạo bộ đếm mới, rồi chèn vào đây luôn nha. Khi không muốn dùng đến bộ đếm sự kiện nữa thì bạn có thể bấm xóa đi. Muốn cập nhật lại thì chọn Customize để vào lại giao diện Indify và chỉnh sửa. Những thay đổi trên Indify sẽ được tự đồng bộ với bộ đếm trên Notion của bạn. Với tiện ích thông tin thời tiết, bạn cũng sẽ tìm thấy trong mục Weather của Indify, tạo widget mới, nhập tên địa điểm hay thành phố nơi bạn muốn theo dõi tình hình, chọn đơn vị đo lường muốn hiển thị ví dụ như theo độ C hay độ F, tổng số ngày dự báo thời tiết muốn hiển thị chỉ một ngày hiện tại hay là nhiều ngày trong tuần. Bạn cũng tự chỉnh lại được màu nền hay màu chữ của giao diện thời tiết. Tùy chỉnh xong thì bạn cũng copy đoạn mã liên kết link ở Indify, quay trở về Notion và Ctrl+V để dán vào. Chọn định dạng nhúng mã và thế là bạn đã có tiện ích thời tiết rồi. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo kế hoạch theo tháng, được xem dưới dạng gallery bộ sưu tập như thế này nè. Để tạo định dạng như vậy, bạn gõ dấu gạch chéo, rồi tìm để chọn cho mình định dạng là Gallery Database Incline. Mình đặt tên cho gallery là tổng quan năm. Trong đó mỗi ô ở gallery chính là một trang và cũng sẽ là một tháng trong năm. Click vào ô để tạo trang và trang này sẽ là tháng 1. Chọn xem dạng đầy đủ cho dễ thao tác và nhớ bấm ở đây để hiển thị full độ rộng ghi chép nữa. Mình tạo hình bìa cho trang và chọn icon đại diện. Hình bìa và icon này là do mình tự thiết kế nhanh bằng Canva để tạo ra sự đồng bộ màu sắc theo ý thích của mình. Bạn chọn bất kể hình nào khác cũng được nhé. Phần này là các thuộc tính đánh giá và ghi chú chung của trang mà bạn thường sẽ thấy khi nó là trang phụ nằm trong một trang khác. Những thuộc tính đánh giá mình muốn có là tháng đó có hoàn thành mục tiêu đã đề ra hay không. Định dạng nhập liệu sẽ là hộp kiểm checkbox. Tiếp theo là mức độ đánh giá hiệu suất làm việc hay sự hài lòng. Định dạng nhập sẽ là select và tạo các lựa chọn mức đánh giá bằng chữ hay hình ngôi sao. Rồi bây giờ ta sẽ tạo bố cục, một bên là mục tiêu tháng và các nhiệm vụ của tháng, một bên là lịch biểu nhé. Trước tiên tạo hai cái tiêu đề cỡ heading 1 đã nè. Kéo hai tiêu đề cho nó thành một hàng để tạo bố cục chia đôi trang.
Ở cột bên phải dấu cộng, chọn thêm định dạng Calendar Database Incline là ngay lập tức bạn có giao diện lịch biểu, tiến tới lùi sau để chuyển tới tháng muốn xem. Điểm tiện lợi đó là dạng lịch này không phải chỉ để xem ngày thôi, mà bạn có thể lên lịch biểu và ghi chú trên từng ngày. Bấm dấu cộng ở từng ô của ngày là bạn có thể tạo một trang phụ để ghi chú, chẳng hạn như cuộc họp sắp diễn ra, đường link của buổi họp online meeting hay ghi chép những nội dung đã thảo luận trong buổi họp. Hay bạn có thể đánh dấu ngày sinh nhật của bạn bè người thân, rồi mở ghi chú để lưu các đường link mua quà, đặt hoa, thêm chức năng đặt hẹn nhắc nhở lại vào ngày mai, hoặc chế độ thông báo nhắc nhở của Notion bao nhiêu lâu trước khi sự kiện đó diễn ra để chuẩn bị. Tất cả các đánh dấu ghi chú của từng ngày sẽ hiển thị như thế này ngay trên lịch, rất dễ để theo dõi và ghi chép cho từng sự kiện. Còn cột bên trái là tổng quan tháng. Dưới tiêu đề mình sẽ tạo một toggle list, mục tiêu tháng, và cụ thể bên trong là định dạng list, gạch đầu dòng các mục tiêu. Để thực hiện được các mục tiêu thì ta sẽ cần có các nhiệm vụ cụ thể phải làm, nên mình bấm dấu cộng để tạo bảng bên dưới, chọn định dạng là Table Database Incline. Cột đầu tiên sửa tên gọi thành To Do, tức các việc cần làm. Kế bên là cột Deadline thời hạn, đương nhiên sẽ chọn định dạng nhập là dạng ngày. Tiếp theo là mục trạng thái đã hoàn thành, với định dạng là hợp kiểm checkbox. Ở mỗi nhiệm vụ bạn có thể tạo trang ghi chú riêng của nhiệm vụ đó. Ví dụ với nhiệm vụ làm bài tập, bạn có thể chèn link tài liệu tham khảo để làm bài, phần nội dung yêu cầu của bài tập đó, vân vân. Ở mục thống kê của cột trạng thái, có thể bật thống kê kiểm đếm xem có bao nhiêu nhiệm vụ đã hoàn thành trong tháng. Tiếp tục trong kế hoạch mỗi tháng, ở bố cục bên dưới mình sẽ tạo kế hoạch theo tuần. Enter xuống dòng, bấm dấu gạch chéo và chọn định dạng cần tạo là Gallery Database Incline. Mỗi một ô trong Gallery là một trang và cũng sẽ là một tuần trong tháng. Bấm vào ô đầu tiên, đặt tên cho nó là Week 1, tức tuần đầu tiên trong tháng. Mở xem như một trang để dễ chỉnh sửa, và cũng nhớ bật giao diện full độ rộng luôn nhé. Chọn hình bìa của kế hoạch tuần cũng như icon đại diện. Hình bìa và icon này mình cũng dùng hình mình tự thiết kế luôn vì mình muốn có sự đồng bộ. Ở thuộc tính đầu tiên của trang, mình sẽ sửa lại là thời gian, định dạng cũng là ngày. Tuy nhiên mình sẽ chỉnh thêm ở Format Day và bật thêm End Days, ngày kết thúc. Như vậy mình có thể chọn để đánh dấu ngày bắt đầu và kết thúc của tuần. Phần nội dung chính của kế hoạch tuần sẽ ở bên dưới. Mình chèn một hình để trang trí vào trang. Trước hết ta sẽ tạo hàng loạt các tiêu đề trước đã rồi xếp bố cục sau. Mình tạo tiêu đề cỡ H2, Heading 2 tức là các thứ trong tuần, từ thứ Hai đến Chủ nhật. Tiếp theo là tiêu đề tổng kết để ghi những sự kiện hay hoạt động nổi bật trong tuần. Xong hết rồi, giờ mình xếp các tiêu đề theo bố cục hàng và cột. Các cột ngày thứ Hai, thứ Ba, thứ Tư, thứ Năm sẽ ngang hàng với hình. Bên dưới là các cột thứ Sáu, thứ Bảy, Chủ nhật thì ngang hàng với cột tổng kết, kéo chỉnh lại độ rộng của các cột cho đều nhau. Ở mỗi thứ trong tuần mình sẽ ghi ngày cụ thể nè, rồi tạo toggle list việc cần làm với các danh sách hợp kiểm và ghi chú công việc chung. Phần định dạng mẫu này mình có thể tô để chọn tất cả các dòng, rồi Ctrl+C copy và Ctrl+V dán vào các thứ khác trong tuần. Ở mục tổng kết thì mình tạo toggle list phân chia danh sách các thành tựu đạt được trong tuần, ghi chú những việc quan trọng hay tự nhắc nhở những điều thiếu sót cần cải thiện. Như vậy là bạn đã xong template cho kế hoạch một tuần rồi đó. Khi bạn quay trở về giao diện của trang kế hoạch tháng, bạn sẽ thấy Gallery View của tháng đang hiển thị như thế này. Kế hoạch tuần 1 đã hiển thị hình đại diện bên ngoài là hình bất kỳ trong ghi chú. Thế nhưng mình muốn nó sẽ hiện là hình bìa của trang mà mình đã thiết kế cơ. Vậy thì mình click vào dấu 3 chấm, chọn Properties. Ở mục khác Review, mình chọn Page Cover. Các tuần 2, 3, 4 thì cũng sẽ có cấu trúc tương tự. Vậy nên bạn không cần phải tạo thủ công từng tuần đâu, mà chỉ cần click vào dấu 3 chấm của tuần 1 và chọn nhân đôi. Sau đó mình chỉ cần mở tuần vừa được copy để sửa lại tiêu đề là tuần 2 và đổi lại hình bìa và hình icon cho khác với tuần 1 nữa thôi là xong. Cứ như vậy mình lại nhân đôi tuần 2 để tạo tuần 3 và tuần 4. Đến đây là bạn đã xong mẫu kế hoạch của tháng. Quay trở lại với trang chủ kế hoạch 5 ở phần Gallery các tháng. Bạn đã tạo xong ô tháng 1, nhớ vào Properties, chọn hiển thị ảnh đại diện là phần hình bìa đã thiết kế. Bạn cũng có thể hiển thị thêm trong Gallery tên của tháng hay các thuộc tính chung của tháng như phần đánh giá mục tiêu, mức độ hài lòng. Hiện ta đã có tháng 1 rồi, bạn cũng sẽ không cần làm lại từ đầu riêng mỗi 11 tháng còn lại đâu. Ta chọn tháng 1, Duplicate nhân đôi, mở bảng vừa sao chép để đổi lại tên,
đổi lại hình bìa, hình icon, và thế là bạn đã có tháng 2. Cứ thế sao chép nhân đôi và chỉnh sửa để có đủ cả 12 tháng. Mình chọn hướng dẫn các bạn xem lịch kế hoạch năm này là để các bạn mới bắt đầu có thể thực hiện được hết những chức năng quan trọng và cơ bản nhất của Notion, từ các định dạng basic đến tạo database dữ liệu, xây dựng hệ thống trang chính phủ, thống kê, cách cài thêm tiện ích bên ngoài, vân vân. Mình tin là nếu bạn không chỉ sao chép mẫu mình share sẵn mà có thể tự tạo được một template theo các bước mình đã hướng dẫn, thì từ giờ bạn đã có thể hoàn toàn tự tin với Notion rồi đó. Hy vọng bạn sẽ không cần thấy Notion khó nữa và có thể bắt tay ngay vào việc ghi chép, tổ chức, quản lý cuộc sống và công việc của bạn khoa học và hiệu quả hơn. Chúc các bạn thành công, xin chào và hẹn gặp lại.